Không hay rồi, Abu và Soja mặt mày hớn hở xông thẳng vào nhà. Ngay cả người quay phim cũng không chặn được, cô vợ cả còn bị đẩy ngã xuống đất. Hai người họ ngang nhiên đi thẳng vào trong nhà, cô vợ cả muốn đuổi họ ra ngoài, nhưng lại bị cả hai kẹp lấy tấn công. Không còn cách nào khác, cô vợ cả đành gọi điện cho ông chủ nhà. Hôm qua, chúng ta đã nói đến việc ông chủ nhà đến thăm hỏi cô vợ cả. Ông mang đến rất nhiều trái cây và còn hứa sẽ giới thiệu cho cô một công việc. Điều đó khiến cô vợ cả vô cùng vui mừng. Sáng nay, cô vợ cả vẫn còn chìm trong niềm vui vì ông chủ nhà rút tìm việc nên từ sớm. Cô đã dẫn các con chơi bóng ném trong nhà. Bộ môn này ở địa phương rất được yêu thích. Cũng là trò chơi giúp gắn kết tình cảm giữa người lớn và trẻ nhỏ. Ngay cả em út còn chưa biết đi cũng tham gia vào. Con gái cả kiên nhẫn, nhặt quả bóng mang lại cho em út. Hết lần này đến lần khác, hai chị em vui vẻ chơi cùng nhau. Tiếng cười và niềm hạnh phúc lan khắp căn phòng. Chơi một lúc, cô vợ cả liền hâm nóng sữa cho em út. Vì em út cũng đã lớn, chỉ dựa vào sữa bột thì không đủ, nên phải điều chỉnh chế độ ăn phù hợp hơn. Sau đó cô ra sân dọn dẹp lại mặt đất, rồi mang quần áo em út thay ra đi giặt. Cây sung trong sân đã ra rất nhiều quả chín. Con gái cả chơi mệt rồi, cô vợ cả liền rửa tay cho bé. Sau đó cả hai vào trong ăn sáng. Em út rất thích sữa tươi, bé uống mãi không dừng. Đúng lúc đó, điện thoại trong nhà reo lên. Cô vợ cả do dự một chút, nhưng vẫn đi nghe máy. Cô hỏi liên tục vài lần, nhưng đầu dây bên kia hoàn toàn không có tiếng ai trả lời, khiến cô rất khó hiểu. Cô gác máy, quyết định ra ngoài xem rốt cuộc là ai nhàm chán đến mức cứ bấm chuông trêu mình. Trước khi mở cửa, cô vợ cả còn hỏi là ai, nhưng vẫn không có ai trả lời. Nhưng vừa mở cửa ra thì cô lập tức hối hận. Abu và Soja cười hớn hở chen thẳng vào. Muốn ngăn lại thì đã quá muộn. Cô vợ cả còn bị họ đẩy ngã xuống đất. Hai người đắc ý đi sâu vào sân. Soja còn cười nhạo, hôm nay cô lại mắc bẫy rồi. Cô vợ cả hỏi sao họ lại quay về. Abu nói rằng giờ anh ta không còn chỗ nào để đi. Ông bố chồng đã đuổi anh ta ra khỏi nhà. Nếu không tìm được chỗ để ở, anh ta chỉ có thể ngủ trong kho. Họ quyết định cứ ở đây, không đi đâu nữa. Cô vợ cả không đồng ý và lại xảy ra tranh cãi. Con gái cả cũng từ trong nhà bước ra. Soja định bế bé, nhưng lại bị con gái cả đánh cho một trận. Abu nói, em là vợ anh, em ở đâu thì anh ở đó, ai tới đây anh cũng không đi. Anh ta còn bảo cô, vợ cả đừng làm ầm nữa, hai người là vợ chồng, càng cãi vã thì chỉ thiệt cho cô. Cô vợ cả bị hoàn cảnh ép đến yếu thế, nhưng cô không thể để Soja và Abu sống ở đây, bản thân cô còn ăn không đủ. Chẳng lẽ còn phải nuôi thêm họ? Abu bị đổ sữa đầy đầu nên trông khá mất tinh thần. Cô vợ cả bảo người quay phim đưa điện thoại cho cô. Cô muốn gọi báo cho ông chủ nhà rằng Abu lại gây chuyện, nhưng bị quay phim đá một cái. Abu bảo người quay phim
đừng xen vào chuyện của anh ta. Anh ta nói giờ mình hoàn toàn không có chỗ ở. Cô vợ cả nói ông chủ nhà sắp đến rồi. Abu nói, giờ ai tới cũng vô ích, trừ khi cô cũng rời khỏi đây để bọn tôi không tìm được cô. Cô vợ cả bất lực không thể làm gì được. Cô vợ cả không thể chịu nổi việc Abu và Soja liên tục quấy rối nên quyết định rời khỏi nơi này. Lúc đi, cô dùng số tiền ít ỏi còn lại để thanh toán tiền thuê nhà. Ông chủ nhà không nhận mà quay sang đưa lại cho con gái cả. Thấy cô vợ cả quyết tâm muốn đi, ông chủ nhà không giữ lại, còn tặng cô một chiếc lều để giúp đỡ. Xem như hỗ trợ phần nào, Abu trở về thì phát hiện cô vợ cả đã rời đi. Anh ta nói với ông chủ nhà rằng mình không có chỗ để ở, xin được cho chú nhờ. Ông chủ nhà thấy họ thì lập tức bực mình. Sáng hôm đó, Soja ngồi ngơ ngác trên đất. Cô vợ cả đem quần áo bẩn bảo con mụ giặt giúp, nhưng Soja làm như không nghe thấy, bất động như tượng. Thói quen lười biếng như đã ăn vào xương cốt. Abu thì còn đỡ hơn một chút. Anh ta vẫn biết trông em út. Abu nói anh ta có việc phải ra ngoài một lát. Anh dặn mọi người đừng cãi nhau, còn đặc biệt giao Soja phải ngoan ngoãn. Nói xong thì rời đi, nhưng chỉ một lúc sau, Soja lại bắt đầu nghịch ngợm. Con mụ thúc giục cô vợ cả pha trà cho con mụ uống, nhưng cô không chịu. Hai người liền cãi nhau. Cô vợ cả mượn điện thoại của người quay phim, lại gọi cho ông chủ nhà lần nữa. Soja còn muốn ngăn lại, con gái cả chạy lại đẩy con mụ ra, bảo con mụ đừng làm phiền mẹ. Sau đó Soja còn buông lời khó nghe nói rằng lần này con mụ sẽ không mắc bẫy nữa, trừ khi cô vợ cả rời khỏi đây, con mụ mới chịu đi. Cô vợ cả đưa điện thoại lại cho người quay phim, rồi chuẩn bị đi ra ngoài chờ ông chủ nhà đến. Soja nhân cơ hội trả thù cô. Không lâu sau, ông chủ nhà đã tới. Cô vợ cả kể lại chuyện Soja đến gây rối. Ông chủ nhà nói Soja thật mặt dày, sao lại tới đây quấy phá nữa. Soja nói rằng họ không có chỗ để ở, nên chỉ có thể đến tìm cô vợ cả. Không ngờ cô lại keo kiệt, ở đây vài ngày cũng không được. Cô vợ cả nói với ông chủ nhà, nếu họ muốn ở đây, vậy thì tôi sẽ cho họ ở. Ông chủ nhà nghe vậy liền khuyên cô dẫn hai đứa nhỏ đi ra ngoài như thế thì sống kiểu gì. Cô vợ cả nói rằng dù phải lang bạt bên ngoài thì cũng vẫn tốt hơn rất nhiều so với sống chung với bọn họ. Sau đó cô vợ cả quay vào trong nhà. Cô em út rồi bước ra, đồng thời đem số tiền còn lại đưa cho ông chủ nhà. Ông chủ nhà đưa tiền cho con gái cả giữ. Ông dặn cô vợ cả phải suy nghĩ cho kỹ, vì lang bạt bên ngoài rất vất vả. Cô vợ cả nói rằng cô đã suy nghĩ rất kỹ rồi và gửi lời cảm ơn đến ông chủ nhà. Ông chủ nhà chỉ vào Soja và nói, hai người thật sự quá đáng. Ngay sau đó hai bên lại cãi nhau. Soja còn trách ông chủ nhà, chuyện trong nhà chúng tôi, ông đừng xen vào. Ông chủ nhà tức giận muốn nổ tung. Soja thấy cô vợ cả thật sự muốn đi nên con mụ hoảng, tìm cách giữ con gái cả lại để ngăn cản. Nhưng cô vợ cả đã quyết tâm rời đi. Ông chủ nhà thấy hoàn cảnh của cô đáng thương nên đưa cho cô chiếc lều. Trước khi rời đi, ông chủ nhà còn nói với cô vợ cả, nếu gặp khó khăn thì quay lại tìm tôi. Soja đứng cạnh đó lén lút nghe hết câu chuyện rồi bước ra ngoài. Ông chủ nhà đưa chiếc lều cho người quay phim. Cô vợ cả lại bắt đầu cuộc sống lang bạt. Ông chủ nhà quay lại sân và nói với Soja, cô cũng đi đừng ở trong nhà tôi nữa. Ở đây không hoan nghênh cô. Soja đáp rằng cô không có nơi nào để đi, phải đợi Abu về rồi tính tiếp. Abu thấy ông chủ nhà đến thì giả vờ thân thiện. Ông chủ nhà bảo họ mau thu dọn đồ đạc rồi đi ngay.
Abu nói, chúng tôi có trả tiền thuê nhà mà. Ông chủ nhà liền kể chuyện vừa xảy ra, rồi đuổi họ đi. Abu cho rằng ông chủ nhà quá thô lỗ. Hai bên xảy ra va chạm, Abu và Soja còn cùng nhau bắt nạt ông chủ nhà. Tới khi ông chủ nhà định gọi điện báo cảnh sát thì họ mới chịu rời đi. Cả Abu lẫn Soja đúng là mặt dày, chẳng khác nào keo dính chó, bị đuổi rồi mà vẫn bày trò xấu xa. Họ lái xe chạy khắp nơi tìm cô vợ cả. Trên xe hai người lại tranh cãi. Abu trách Soja, sao không đi theo cô ấy luôn đi? Giờ thì hay rồi, chẳng biết cô vợ cả đi đâu, còn bọn họ thì không nơi nương thân. Bây giờ cô vợ cả cảm thấy rất tủi thân. Dù cô đi đâu, Abu và Soja cũng tìm tới gây rối. Thay vì trốn chạy khắp nơi thì chi bằng đối mặt một lần. Cô quyết định quay lại ngôi nhà cũ vì cô đã lang bạt gần 2 tháng rồi. Cô cũng rất lo cho sức khỏe của ông bố chồng. Cô vợ cả tin rằng ông hoàn toàn không biết Abu đã làm chuyện gì với cô. Nếu biết, ông sẽ không bao giờ cho phép chuyện đó xảy ra. Sau khi suy nghĩ kỹ, cô vợ cả bắt một chiếc xe bán tải. Không biết lần này quay về, cô có nghĩ đến việc bà mẹ chồng sẽ đối xử thế nào không? Dù sao trước kia chính bà mẹ chồng là người đuổi cô đi, nên lần này cô phải chuẩn bị tâm lý thật kỹ. Chiếc xe lại chạy vào ngôi làng quen thuộc. Trái tim cô vợ cả cũng trở nên xúc động. Khi đến trước cửa nhà, cô đặt đồ đạc xuống bên ngoài cửa. Cô không dám mang vào ngay. Có thể thấy cô vẫn còn sợ bà mẹ chồng. Nhanh, bà mẹ chồng mở cửa thấy cô, vợ cả thì cũng không đuổi đi. Bà còn chào hỏi cô. Bà mẹ chồng lâu rồi không gặp con gái cả, liền ôm bé vào lòng mà hôn. Có vẻ thái độ của bà đã thay đổi. Ông bố chồng nằm duỗi chân trên đất, lim dim mắt. Bà mẹ chồng gọi lớn, ông xem đi, cháu nội mà ông mong nhớ đã về rồi. Ông bố chồng xúc động rõ rệt, không phải ta đang mơ đấy chứ, con của ta. Dạo này con đã đi đâu vậy? Con làm ta lo muốn chết. Cô vợ cả đặt em út xuống đất, rồi bước đến trò chuyện với ông. Cô kể rằng mình lang bạt bên ngoài, nhưng cũng tạm ổn. Ông bố chồng nói rằng chân ông bị trật nên không đi tìm cô được, mong cô tha thứ. Cô vợ cả nhìn chân ông bị thương mà cảm thấy vô cùng xót xa. Cô liền chuẩn bị nước để rửa chân cho ông. Con gái cả nằm sát bên ông nội. Hai ông cháu còn nói chuyện thì thầm, trông rất ấm áp. Rất nhanh sau đó cô vợ cả bưng nước ra, kiên nhẫn rửa chân cho ông. Không thể phủ nhận, cô vợ cả thật sự rất hiếu thảo. Bà mẹ chồng đi lại hỏi, con về rồi mà sao không thấy mang chăn mền vào? Cô vợ cả nói đồ vẫn để ngoài cửa, đợi rửa chân cho ông bố chồng xong rồi sẽ mang vào. Có vẻ bà mẹ chồng thời gian qua cũng thay đổi rất nhiều. Cô vợ cả mang lều vào kho, rồi đem hết chăn mền về phòng của mình. Cô tiện tay lấy thêm một chiếc gối, đặt xuống đất để ông bố chồng gác chân bị thương lên. Bà mẹ chồng ôm cháu út cũng lại gần. Bà nghe cô vợ cả kể lại những chuyện cô đã trải qua mấy ngày nay. Thấy ông bố chồng đang bị thương, cô không nói chuyện Abu và Soja gây rối. Cô chỉ nói mình gặp được nhiều người tốt giúp đỡ ngoài đường. Cả ông bố chồng và bà mẹ chồng đều chăm chú lắng nghe. Em út cũng đói, cô vợ cả liền pha sữa bột cho bé. Ông bố chồng hỏi cô có gặp Abu không? Vì ông không đi lại được nên đã bảo Abu đi tìm cô. Cô vợ cả không muốn nói dối, liền kể cho ông nghe chuyện Abu tìm ra cô và cả chuyện họ đã bắt nạt cô thế nào. Nghe xong, ông bố chồng rất tức giận. Ông bảo cô vợ cả tuyệt đối không được rời khỏi đây nữa. Có ông ở đây thì không ai được phép bắt nạt cô kể cả bà mẹ chồng. Bà nghe vậy cũng không nói gì. Có vẻ thời gian qua, bà mẹ chồng cũng chịu không ít phiền toái từ Soja.
Nói chuyện một lúc lâu, cô vợ cả biết đã đến giờ, ông phải uống thuốc nên đi lấy. Em út ăn no nằm chơi dưới đất, trông vô cùng đáng yêu. Ông bố chồng uống thuốc xong, nhìn bên cạnh thấy con gái cả đã ngủ gục, nên ông bảo cô vợ cả đi nghỉ, đừng vừa về đã làm việc. Cô vợ cả trở vào phòng, thấy căn phòng vẫn y như lúc cô rời đi. Cô biết ngay, Abu chưa từng quay lại đây, họ vẫn chỉ ngủ ở kho.